Okay, hi guys, welcome you back to my English channel. Chào mừng các bạn quay trở lại lớp học tiếng Anh cùng cô. I'm gonna help you to review your previous lesson. Cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập lại nội dung bài buổi trước nhé. Feelings, feelings. Lần trước chúng ta đã học một số tính từ chỉ cảm xúc, cảm giác rồi. Hôm nay chúng ta tiếp tục học mở rộng thêm với phần feelings too. Feelings, feelings. Bây giờ chúng ta sẽ nghe và nhắc lại nhé. Hôm nay chúng ta học về letter T, chữ cái tờ đúng không ạ? Letter T, sound T. Tiger, tiger. Top, top. Bored, bored. Scared, scared. Hungry, hungry. Thirsty, thirsty. Sleepy, sleepy. Circle, circle, circle. Square, square, square. Triangle, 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 triangle. Rectangle, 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 rectangle. Đấy. Đối với hình khối chúng ta có mẫu câu đó là What shape is it? Nó là hình gì? Các bạn đọc theo cô nào. What shape is it? What shape is it? What shape is it? What shape is it? Ví dụ cô giáo nói là một hình chữ nhật chẳng hạn, cô giáo sẽ có câu trả lời như sau. It is a rectangle. It is a rectangle. It is a rectangle. Okay. What shape is it? It is a rectangle. Các mẫu câu tiếp theo. I am hungry. I am thirsty. Linh is happy. Và mẫu câu cuối cùng là I can see a tiger. Ta có thể thay từ tiger bằng từ top, từ rabbit, từ robot đều được nhá. Ok, các bạn nhớ ôn bài thật kỹ, viết từ vựng và làm bài tập nhá. Goodbye.